Cá lội ngược dòng giữa dòng nước xoáy, thế giới rúng động trước lệnh nóng của Ukraine. Châu Âu rục rịch ra quân. Nga vung roi trật tự. Thưa bà con, thế giới mấy bữa nay chẳng khác gì cái chợ nổi cái răng lúc nước lớn xuồng ghe tấp nập. Tiếng rau ý ới. Nhưng thay vì bán mớ rau mớ cá, người ta đang rau chiến lược, UAV và cả lời đe dọa. Mở đầu là Tổng tư lệnh Ukraine, ông Oleksandr Syrskyi, vừa hạ lệnh nóng như nước sôi trong nồi lẩu mắm. Yêu cầu tăng cường phòng không, đặc biệt là triển khai thêm UAV đánh chặn để đối phó với chiến thuật tôm chui vào lưới của Nga. Ông Oleksandr Syrskyi cảnh báo, Nga đang thay đổi chiến thuật UAV như cá linh đổi dòng, lúc thì bay thấp, lúc thì đánh vào hạ tầng dân sự, khiến Ukraine phải thức trắng đêm như dân canh lúa mùa nước nổi. Để đối phó, Ukraine không chỉ tăng UAV đánh chặn mà còn chuyển huấn luyện quân sự xuống lòng đất, kiểu như đào hầm trữ khoai, tránh bị trâu già lật chùa. Trong khi đó, Thủ tướng Hungary Viktor Orbán lên tiếng như tiếng gà gáy giữa đêm, báo động rằng EU đã quyết định tham chiến. Ông ví chiến lược của EU là kinh hoàng, chẳng khác nào thả lưới bắt cá giữa mùa nước cạn. EU không chỉ tăng cường UAV mà còn định dùng tài sản tịch thu của Nga để cho Ukraine vay tiền, một kiểu bán lúa non lấy tiền mua lưới mà Hungary cho là hại mình và cả khối. Ông Orbán đề xuất chiến dịch ký tên phản đối, kêu gọi đoàn kết để tránh xa xung đột. Nhưng với mấy nước vùng Baltic và Ba Lan thì lại khác, họ lo nếu Nga thắng sẽ lội xông sang bắt cá nhà người ta, tức là mở rộng tấn công sang EU và NATO. Nga thì phản bác, bảo mấy nước này đang thổi bong bóng cá để tăng quân sự hóa. Còn ông Putin thì lên tiếng như ông lão ngồi câu cá bên bờ sông, bảo EU nên ngủ ngon thay vì lo chuyện không đâu. Ở phía tây nước Pháp, con tàu Boracay bị nghi là thuộc hạm đội bóng tối của Nga, đang neo đậu như cá lóc nằm im dưới lớp bèo. Pháp điều tra vì tàu không rõ quốc tịch, từng bị Estonia bắt giữ. Thủy thủ đoàn thì như cá trê không chịu lội, từ chối hợp tác. Tổng thống Macron hoan nghênh điều tra. Còn lính Pháp thì lên tàu như dân miền Tây đi bắt cá đồng mùa nước nổi, đội mũ trùm đầu, mặc quân phục, tuần tra từng ngóc ngách. Nga thì bảo không biết gì về con tàu, nhưng cũng không quên vung chài nói rằng đôi khi phải hành động để lập lại trật tự. Tàu Boracay bị nghi đổi tên, đổi quốc tịch, như kiểu ghe lúa đổi bản hiệu để né kiểm tra, một chiêu né trừng phạt giúp Nga duy trì nguồn thu từ dầu mỏ. Ở Đức, UAV bay qua nhà máy điện, phòng khám, căn cứ quân sự như đàn chim trời bay qua ruộng lúa. Chính phủ Đức đang tính cho quân đội bắn hạ UAV nếu gây nguy hiểm, chuyển quyền từ cảnh sát sang Bộ Quốc phòng, như kiểu giao quyền bắt cá từ dân sang xã. Bộ trưởng Alexander Dobrin thì nói thẳng, đây là bước ngoặt trong phòng thủ, chẳng khác nào dân miền Tây chuyển từ lưới sang máy hút cá. Theo tờ The Kiev Independent, tốc độ tiến quân của Nga vào